Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nếu mà mình đang suy nghĩ hôm nay không biết ăn món gì thì hãy làm thử món bánh xèo hải sản và kim chi dưa leo này nha. Cách làm rất là đơn giản và nhanh gọn lắm luôn. Bánh xèo này thì Diễm làm theo kiểu của Hàn Quốc. Phần bột bánh xèo này thì nó sẽ có một cái độ giòn, xốp mềm bên trong. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món kim chi dưa leo và bánh xèo hải sản này với Diễm nha. Tùy theo nguyên liệu mình có thì bên Diễm hải sản đông đá dễ tìm hơn. Vì vậy Diễm sẽ sử dụng ở đây là hải sản đông đá. Diễm có 6 con tôm này. Tôm này thì cái kích thước của nó là 13x15. Nếu mà mình dùng tôm nhỏ hơn thì khoảng từ 7 cho tới 8 con. Mực thì Diễm mua cái loại này nó đã làm sạch sẽ rồi ha, là mực ống nha. Mình có thể dùng mực mà có cái đầu mực luôn vẫn ngon. Thì mực và tôm bây giờ mình sẽ mang mình đi rã đông bằng cách là mình xả bằng nước lạnh. Lưu ý là mình xả nước lạnh giữ cho mực và tôm nó được tươi. Hải sản thì nó rất là mau tan đá, vì vậy Diễm cứ xả nước lạnh xong rồi Diễm để ở đây khoảng 5 phút. Rồi Diễm quay lại Diễm xả thêm nước lạnh nữa. Mình cứ làm như vậy khoảng từ 3 tới 4 lần thì thấy tôm và mực nó đã tan mềm rồi. Lưu ý là mình xả ra bằng nước lạnh nha, tại vì nước ấm thì sẽ làm cho tôm mực đông đá nó có mùi, nó không có ngon. Để tôm mực ở đây, bây giờ mình đi làm cái kim chi dưa leo. Thì kim chi này làm rất là đơn giản và mình làm mình ăn liền được luôn. Diễm thấy mình ăn đồ chiên mà mình có tí xíu cái rau chua ngọt giúp cho đỡ ngán mà bổ dưỡng hơn nữa. Thì với công thức này mình sẽ cần một cái trái dưa chuột hay là dưa leo ha. Cân nặng là 350g. Trái này thì Diễm dùng hết luôn. Tùy mình thích ha, mình có thể gọt vỏ cũng được. Diễm thì Diễm để nguyên. Mình cắt ra và bây giờ mình cắt thành từng cái lát mỏng ha. Nó có độ dày khoảng từ 2 cho tới 3mm. Kim chi này mình làm 60 phút là mình có thể ăn được. Còn nếu mà mình muốn mình vẫn có thể bảo quản trong tủ lạnh ăn rất là ngon. Mình sẽ có thêm một củ cà rốt là Diễm cân 100g. Mình sẽ bào ra cho nó nhuyễn, còn nếu mà không có đồ bào thì mình cắt ra thành từng sợi cũng được ha. Tiếp theo mình có củ hành tây là 50g. Nếu mà mình không có cân thì cái củ hành tây to đó mình cắt 1/4 là được. Rồi mình cũng cắt ra thành từng lát, cũng có độ dày khoảng 2 cho tới 3mm ha. Mình cần một cái tép tỏi, Diễm cân được là 5g. Tỏi này mình sẽ băm nhuyễn, mình nên đập dập tỏi ra để mình băm nhuyễn. Như vậy khi mà mình cho vào trong cái kim chi nó sẽ thơm hơn. Mình cho tỏi vào trong cái tô rau luôn. Bây giờ mình nêm gia vị thì Diễm cho vào 30g đường. Cái cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Muối mình sẽ cần 9g. Ở đây Diễm có 2g hạt nêm nấm. Mình không cho cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình cho cái kim chi mình nó sẽ đậm đà, nó ngon hơn. Đây là cái gói mà Diễm dùng, hiệu của Maggi nha. Mình nên cho cái hạt nêm chay thì nó ngon hơn là mình dùng bột nêm gà hay là hạt nêm từ thịt. Diễm có thêm 16g ớt bột Hàn Quốc. Nếu mà mình không có ớt bột Hàn Quốc này thì mình sử dụng ớt bột bình thường cũng được, nhưng mà nó sẽ cay hơn nha. Ớt bột Hàn Quốc này thì mình làm nó sẽ giống với kim chi nguyên bản hơn và cái màu cũng đẹp nữa. Diễm cho thêm 30g giấm, Diễm dùng giấm gạo. Đây là cái chai giấm mà Diễm dùng. Nồng độ của giấm là 4,2%, mình dùng giấm 5% cũng được ha. Bây giờ mình sẽ trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Và mình nên để cho cái kim chi này nó nghỉ trong vòng 60 phút. Để cái ớt nó thấm nước, nó mềm ra thì cái màu kim chi nó mới đẹp và rau củ nó cũng thấm cái gia vị hơn đó. Sau khi để 60 phút, nếu mà mình không ăn liền thì mình cứ cất vào trong tủ lạnh ha. Ngon lắm, giòn rụm luôn. Khoảng 15 phút mình tới mình trộn lên một lần cho những cái gia vị nó thấm đều nha. Tôm và mực sau khi mà mình để tan nó cầm lên mình thấy mềm như vậy thì bây giờ mình lột vỏ ha. Tôm tùy loại nha. Có loại thì nó chưa có lấy cái đường chỉ đen ở lưng tôm thì mình sẽ lấy ra cho nó sạch sẽ. Đó, mình cứ dọc cái lưng tôm như vậy. Rồi mình lấy cái chỉ ra rất là dễ. Sau khi lấy sạch chỉ đen rồi đó thì mình dùng cái tờ giấy nhà bếp và mình sẽ thấm cho tôm nó thiệt là khô ráo. Tại vì mình cho tôm trực tiếp vào trong cái hỗn hợp bột nếu mà nước trong tôm nhiều sẽ làm cho bột nó bị loãng và mình chiên nó dễ bị văng dầu đó. Tôm sau khi rã đông thì Diễm cân lại được là 120g là 6 con ha.
và mình cắt nhỏ ra như vậy. Mình đừng có cắt nhỏ quá, khi chiên á, tôm nó chín kỹ thì nó lại mất đi cái vị ngọt. Mực tang đá thì mình cũng rửa sạch á, ở bên trong luôn ha, và mình cũng dùng cái tờ giấy nhà bếp á, mình thấm cho nó khô ráo. Con mực này á, sau khi đã đông á, Diễm cân lại được là 92 gram. Bây giờ mình sẽ cắt mực ra. Thì mực á, mình cắt cho nó khoảng bằng 2/3 của cái miếng tôm đó là được ha. Đầu tiên mình sẽ cắt ra thành từng sợi như vậy. Sau đó mình cắt giống như là hạt lựu vậy đó. Nhà Diễm á, thì thường Viết Tu nó không có thích ăn mực, nhưng mà Diễm làm cái món bánh xèo này, Diễm cho mực vào thì ảnh ăn ảnh rất là thích. Mình cắt ra như vậy ha. Để cho tôm và mực nó thơm hơn á, Diễm có 2 cái tép tỏi, Diễm cân được là 10 gram. Và mình sẽ đập cho tỏi này nó dập ra nha, để mình ướp vào trong tôm nó thơm. Còn mình muốn á, mình cũng có thể bằm ra cho thiệt là nhuyễn, thì mình dùng khoảng 5 gram thôi, mình ướp vào tôm. Rồi Diễm có thêm 10 gram gừng nè, mình giữ luôn cái vỏ, và mình cũng đập ra cho gừng nó nhuyễn tí xíu ha. Mình ướp vào như vậy, để tí xíu nữa mình lấy ra cho nó dễ dàng. Diễm nêm vào 1/5 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê hạt nêm nấm, và mình cho 1/2 muỗng cà phê tiêu. Diễm dùng tiêu trắng ha, mình dùng tiêu đen cũng được. Tiêu trắng thì giúp cho cái màu bánh nó đẹp hơn thôi. Và mình trộn cho gia vị nó thấm đều vào tôm và mực ha. Mình để ở đây khoảng 15 phút là mình có thể mang mình đi chiên bánh được. Trong thời gian này á, thì mình đi pha bột. Đầu tiên á, mình sẽ dùng là 50 gram bột mì. Diễm dùng ở đây là bột mì đa dụng nha. Mình có thể sử dụng bột mì số 8 hay là bột mì số 11 đều được. Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Còn mình ở Na Uy á, mình sử dụng bột mì của Na Uy được luôn nha. Tiếp theo á, là Diễm có 50 gram tinh bột khoai tây. Mình sử dụng tinh bột khoai tây thì cái bánh nó giòn, nó xốp hơn. Đây là cái hiệu mà Diễm dùng. Nếu mà mình không có tinh bột khoai tây á, mình có thể sử dụng tinh bột bắp cũng được luôn ha. Tinh bột bắp á, thì cái bánh nó cũng giòn, nhưng mà kiểu nó sẽ mềm, nó dai hơn một chút. Và cuối cùng mình sẽ cho thêm 50 gram bột gạo. Đây là bột gạo thường ha, mình cho giúp cho cái bánh nó giòn hơn. Diễm dùng hiệu này của Thái Lan luôn nha, mình dùng hiệu nào cũng được hết á. Để cho phần bột nó đậm đà hơn á, mình cho thêm 2 gram muối, 2 gram hạt nêm nấm. Và tiêu á, mình cũng sử dụng tiêu trắng luôn ha, Diễm cho 1/2 muỗng cà phê. Để cho cái bột nó thơm hơn á, Diễm sẽ thêm vào 1/4 muỗng cà phê bột hành và 1/4 muỗng cà phê bột tỏi. Bột hành bột tỏi á, thì cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Và mình lưu ý đây là bột hành bột tỏi khô ha, không có cho muối. Mình mua thì mình nên xem kỹ, tại vì nếu mà cho muối mình nêm có thể là cái đồ ăn của mình nó bị mặn đó. Diễm sẽ có thêm một cái trái ớt này, Diễm cân được 15 gram. Ớt này thì nó chỉ cay nhẹ thôi ha. Và tiếp theo là một nhánh hành lá, Diễm cân được là 25 gram. Hành lá này á, mình sẽ cắt nhỏ nha. Mình sử dụng hành lá của Việt Nam cũng được, nhưng mà Diễm thấy mình nên sử dụng hành lá loại to như vậy. Tại vì mình chiên á, nó vẫn còn cái độ giòn, nó ngon hơn là mình sử dụng cái hành lá nhỏ. Ớt á, thì mình cũng cắt nhỏ và mình bỏ cái hột ớt đi. Có hột ớt á, thì nó sẽ cay hơn, và khi mình ăn á, lại không có ngon. Mình cho ớt vào như vậy giúp bánh có cái màu đẹp hơn. Và hải sản á, mình nên cho tí xíu cay cay, và ớt nó cũng thơm á, nó khử được cái mùi tanh của hải sản. Một cái nguyên liệu cuối cùng đó chính là bột nổi. Mình cần là 2 gram. Mình có thể không cho cũng được ha. Có bột nổi thì giúp cho cái bột bánh á, nó giòn và nó xốp hơn. Diễm sử dụng bột nổi hiệu này nha. Về chất lỏng á, thì mình sẽ sử dụng trứng. Trứng ở đây á, Diễm cân luôn vỏ là 64 gram. Mình dùng cả lòng đỏ và lòng trắng luôn. Về nước á, là mình cần 150 gram. Và mình dùng nước lạnh ha. Nước lạnh chứ không phải là nước nóng hoặc nước ấm nha. Mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó hòa đều với nhau, là mình mang mình đi chiên liền luôn ha. Không cần phải để cho bột nó nghỉ. Thì cái bột này nó không phải là quá đặc hoặc là quá loãng nha. Đó, lúc mình múc lên mình sẽ thấy như vậy. Thì rất là chuẩn luôn. Tôm và mực á, mình để nghỉ được 15 phút. Thì bây giờ mình lấy cái gừng và tỏi này nè, mình lấy ra ha. Lúc mà mình chiên á, mình ăn trúng cái miếng to quá thì nó lại không có ngon. Sau đó mình cho hết tôm và mực vào trong cái hỗn hợp bột luôn. Diễm nêm thêm vào đây 6 gram dầu mè.
Mình dùng dầu mè nguyên chất á, thì nó sẽ thơm hơn. Trộn thêm một lần nữa cho mực, tôm và dầu mè nó đều trong hỗn hợp bột. Múc lên mình thấy đó, cái độ sánh của bột nó là như vậy. Khi chiên á, thì mình sử dụng chảo chống dính nha. Và mình cho dầu vào từ 3 cho tới 4 muỗng canh. Mình cho dầu làm sao mà mình thấy dầu nó trải đều lên trên cái mặt chảo là được. Diễm cho vào đây một cái tép tỏi mình đập dập và mình bật lửa lên. Mình để lửa lớn nha. Mình sẽ khử dầu cho nó thơm. Đồng thời á, mình cho tỏi như vậy. Khi mà cái miếng tỏi vàng á, thì mình biết dầu nó đã nóng đủ để mình cho bột vào mình chiên. Đó, thấy nó vàng như vậy thì mình vớt ra. Và mình hạ xuống lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Và mình múc từng cái muỗng bột như vậy nè. Mình cho vào mình chiên. Thì với cái lượng bột này á, Diễm sẽ chiên thành 4 lần. Mỗi lần là 4 cái như vậy. Thời gian chiên á, là từ 4 cho đến 5 phút. Cho bột vào thì mình để yên á, mình đợi 1 phút và bắt đầu mình trở bánh. Thì Diễm thấy á, mình cứ 1 phút á, mình trở một lần. Cho tới khi mình thấy bánh nó vàng đều hai mặt á, thì mình lấy ra. Lúc mà múc bột bánh á, nếu mà mình thấy mực hay tôm á, giống như là nó nổi lên trên nhiều thì mình nên lấy tí xíu bột mình múc lên trên phần mực tôm đó. Tại vì mực á, nếu mà nó tiếp xúc trực tiếp với dầu á, nó dễ bị văng dầu lắm. Đó, mình cứ chiên đều hai mặt như vậy và mình để cái lửa sôi nhẹ ha. Đợi khoảng 1 phút á, thì mình cứ trở mặt bánh một lần. Khi mà mình thấy nó vàng lên như vậy và mình muốn á, mình có thể gõ thử lên trên cái bánh. Mình thấy là nó giòn á, nó chắc á, thì mình lấy ra được. Mình đừng có chiên lâu quá thì tôm và mực có chín kỹ nó sẽ dai và nó mất đi cái độ ngọt. Với cái lượng dầu mình cho như vậy á, thì Diễm thấy mình chiên 4 lần á, là vừa đủ luôn. Bánh khi chín á, mình vớt ra và mình để lên trên cái rổ bằng nhôm như vậy ha. Để cho nó ráo dầu khoảng chừng 1 tới 2 phút á, là mình ăn được. Khi ăn á, thì mình dọn chung với lại kim chi dưa leo nha. Cái này thì mình có thể giống như một bữa ăn nhẹ hoặc là ăn trưa đều được. Bánh này á, thì Diễm thấy mình ăn trong vòng 1 tới 2 tiếng nó vẫn còn giòn ha. Bánh mình cầm lên rất là nhẹ tay, có cảm giác là nó mềm xốp. Lúc mà mình bóp ở trong đây thì mình thấy nó mềm, nhưng mà ngoài cái rìa nè, nó rất là giòn luôn. Đó, để Diễm nhai thử cho mình nghe. Giòn rụm luôn á. Bên trong đây nó mềm, tại vì cái tôm và mực á, nó vừa chín tới, nó vẫn còn giữ được nước á, và cái độ ngọt, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được bữa ăn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn của là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.